cùng anh Win đến quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Đồng Hới. Quảng trường Hồ Chí Minh được khánh thành vào ngày 13 tháng 6 năm 2020 nằm trong khu vực thành cổ Đồng Hới, đường Hùng Vương, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình. Đây là công trình thể hiện tình cảm tri ân sâu sắc của nhân dân Quảng Bình đối với công lao to lớn của Bác Hồ kính yêu. Phía sau là đồi cảnh quan trồng cây xanh, thảm cỏ và đường dạo. Tượng đài gồm 7 nhân vật được làm từ chất liệu hợp kim đồng, có chiều dài 2,5 cm, bệ tượng cao 3 m. Bác Hồ là nhân vật trung tâm. Chiều cao tượng Bác Hồ 5,4 m. Các nhân vật còn lại cao từ 3,2 m đến 5,31 m. Quảng trường trung tâm là nơi tổ chức các sự kiện văn hóa, chính trị của tỉnh Quảng Bình. Nền lát đá, được trồng nhiều cây xanh, không gian rất thoáng mát. Và bây giờ anh Win sẽ dẫn chúng ta đến Bảo tàng Quảng Bình, nằm đối diện Quảng trường Hồ Chí Minh. Bảo tàng tọa lạc tại số 08 đường Hùng Vương, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình. Bảo tàng Quảng Bình thực sự là một địa điểm du khách không nên bỏ qua. Bởi vì để tìm hiểu về mảnh đất Quảng Bình đầy hào khí anh hùng này thì bước chân vào bảo tàng chính là cách nhanh nhất. Du khách có thể biết được cả một quá trình lịch sử phát triển từ quá khứ cho đến hiện tại. Trước mặt các bạn là súng thần công. Súng thần công là vũ khí được sử dụng trong các cuộc chiến từ thế kỷ 17-19. Đây là sưu tập súng thần công được phát hiện tại xã Quảng Phương, huyện Quảng Trạch. Và chúng ta săn đến xe Dinh 157. Xe Dinh 157 do Liên Xô sản xuất, là loại xe vận tải chiến lược trên tuyến đường Trường Sơn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Xe có khả năng linh hoạt trên các dạng địa hình phức tạp để chở bộ đội và các phương tiện chiến tranh chi viện cho các chiến trường. Và đây là máy bay MiG-17, chiếc MiG-17 mang số hiệu 2002, là một trong hai máy bay chiến đấu của lực lượng không quân Việt Nam do biệt đội Lê Xuân Dị và Nguyễn Văn Bảy lái đã ném bom làm hư hỏng hai tàu khu trục của Mỹ. Trong đó có tàu Heckben vào lúc 16 giờ 15 phút ngày 19 tháng 4 năm 1972 tại vùng biển Đồng Hới, Quảng Bình.
Còn trước mặt các bạn là máy cày. Máy cày này do bác Hồ kính yêu tặng hợp tác xã Đại Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy ngày 20 tháng 5 năm 1961. Chiếc máy cày này do Liên Xô chế tạo và có mã là AT3. Còn đây là thuyền bơi dành cho nam của thôn An xã Lộc Thủy, huyện Lệ Thủy tham gia lễ hội đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang huyện Lệ Thủy. Thuyền đã từng 5 lần giành giải nhất. Ngay bên cạnh là chiếc thuyền đua nữ, thuyền đua dành cho nữ của thôn An xã Lộc Thủy, huyện Lệ Thủy tham gia lễ hội đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang huyện Lệ Thủy. Thuyền đã từng giành giải nhất. Trước mặt quý vị và các bạn là bia Định Bắc Trường Thành. Bia được làm bằng đá vôi xanh Thanh Hóa, được khắc khá công phu và tỉ mẩn. Năm 1842, vua Thiệu Trị Bắc Tuần qua Đồng Hới đã sáng tác 3 bài thơ. Vua đổi tên lũy Nhật Lệ thành Định Bắc Trường Thành và cho khắc vào bia đá 3 bài thơ cùng với lịch sử thành Đồng Hới, dựng tại bến đò Bắc Cầu Dài. Bài văn bia có nhan đề Định Bắc Trường Thành hoài cổ tác tam thù. Đây là phần còn lại của bia. Khi người Pháp tiến hành khảo sát tấm bia này vào năm 1891, tấm bia vẫn còn nguyên vẹn và hầu như không hề mất mát một chữ nào. Hiện nay tại Thư viện Quốc gia Pháp có lưu một bản dập. Xin mời quý vị và các bạn nhìn về phía trước, đó là máy bay Ác-6. Máy bay Ác-6 là loại máy bay cường kích cánh quạt có khả năng mang được nhiều bom. Tầm bay xa, thường hoạt động ở vùng đồng bằng ven biển. Loại máy bay này đã từng oanh tạc, bắn phá tỉnh Quảng Bình trong thời kỳ chiến tranh phá hoại của Mỹ tại miền Bắc 1965-1968. Không quân Mỹ sử dụng nhiều ở chiến trường Việt Nam. Ác-6 trang bị động cơ cánh quạt Wright R3350 26VA cho phép đạt tốc độ 518 km/h, tầm bay hơn 2.000 km, trần bay 685m. Ác-6 thiết kế 4 pháo 20mm và 15 giá treo mang 3,6 tấn vũ khí, bom, rocket, ngư lôi.
Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn vào bên trong bảo tàng. Nếu quý vị và các bạn chưa có điều kiện hay thời gian qua thăm bảo tàng, mời quý vị và các bạn truy cập vào trang web https://bảo-tàng.quangbin.gov.vn. Trên trang web, họ có mô tả và giới thiệu rất đầy đủ và chi tiết các tư liệu và hiện vật trưng bày bên trong bảo tàng. Ở phim này chúng tôi chủ yếu giới thiệu các hiện vật trưng bày bên ngoài bảo tàng. Bảo tàng Quảng Bình được khởi công xây dựng từ năm 2003, với kinh phí đầu tư 34 tỷ đồng và phải dành tới 13 năm để thu thập dữ liệu. Tới đây, du khách có thể cảm nhận được chiều sâu thông tin toát lên từ khối hiện vật đồ sộ và phong phú. Hiện nơi đây đang lưu giữ hơn 15.000 tranh ảnh, hiện vật có liên quan đến văn hóa, lịch sử của tỉnh Quảng Bình qua nhiều thời kỳ khác nhau. Trong đó có một số bảo vật quốc gia mang giá trị rất lớn. Việc bảo tàng được tỉnh Quảng Bình tiếp tục đầu tư hoàn thiện và mở cửa đón khách đã khiến nhiều người dân vui mừng và kỳ vọng góp phần đưa ngành du lịch Quảng Bình phát triển. Xung quanh khu vực bảo tàng là các cơ quan, đơn vị quản lý nhà nước. Kế đến là khu vực Cung Thiếu Nhi Quảng Bình, hiện nay đang được xây dựng tu sửa lại. Quý vị và các bạn hãy bấm đăng ký kênh Hà Win Win để kênh có động lực làm các video tiếp theo. Thân ái!